Mỗi quốc gia, mỗi dân tộc đều có những đặc điểm văn hóa riêng thể hiện qua lối sống, cách ứng xử và các hành vi giao tiếp. Bản sắc văn hóa thiêng liêng ấy có phần tạo nên cái hồn của dân tộc. Bản sắc văn hóa được hình thành trong lịch sử lâu dài của một dân tộc, được đúc kết từ kinh nghiệm sống, được lưu truyền qua nhiều thế hệ, gắn bó máu thịt với con người. Và tại cao nguyên Lâm Viên này cũng có một người đàn ông lưu giữ những giá trị quý báu ấy. Xin chào chú Quang Vũ. Hôm nay vừa tham quan không gian trưng bày các hiện vật mang đậm bản sắc văn hóa dân tộc Việt Nam và cũng cảm nhận được niềm đam mê sưu tập các hiện vật cổ của chú. Không biết là bộ sưu tập này được hình thành bao lâu rồi ạ? Bộ sưu tập này chính xác khoảng 7 năm. Bắt đầu từ sưu tập cái hiện vật Champa, sau đó tới các dân tộc Tây Nguyên. Và khi mà mình đã cảm thấy mình đủ thông tin, mình tiếp tục mình sưu tập ở dân tộc Tây Bắc. Đó. Thì cái thời gian thì nó sưu tập nhiều ít là phụ thuộc vào cái thông tin mình nhận được để mình biết được cái hiện vật đó để mình làm. Và mình vừa làm mình phải vừa học, mình thu thập hiện vật, bắt đầu mình học tiếp về hiện vật đó, và từ hiện vật đó mình lại học tiếp để tìm để sưu tập cái hiện vật khác. Và đến ngày hôm nay thì nó phải nói nó có thể nó đạt được khoảng 60%, là mình tái hiện được cái không gian sinh hoạt, săn bắn, chiến đấu, tín ngưỡng, âm nhạc, văn hóa của các dân tộc ở Việt Nam. Được biết là mỗi hiện vật sưu tầm ở đây, chú còn có cả hình ảnh minh họa tái hiện cách sử dụng của người đồng bào dân tộc phải không ạ? Nếu mà chúng ta sưu tập những cái hiện vật mà chúng ta không chứng minh được nó có thật là của người dân tộc Tây Nguyên hay là người dân tộc Tây Bắc hay không, thì vô hình chung là cái đó nó không, nó giống như hàng fake vậy, nó giả tạo. Như vậy buộc mình phải tìm kiếm rõ hơn về những thông tin này, thì mình phải tìm những cái hình ảnh mà do người Pháp trước đây người Pháp là cai trị cái Tây Nguyên, thì mình phải tìm tất cả những hình ảnh, cố gắng tìm tối đa những cái hình ảnh mà người Pháp đã chụp về người dân tộc, thì nó chính là những cái hình ảnh sinh động, nó chứng thực được cho cái hiện vật mình sưu tầm đó. Và những hiện vật này trở thành di sản là nhờ những cái hình ảnh nó đã và những tư liệu nó chứng minh đây là cái đời sống thật của người Tây Nguyên trước đây. Phải nói rằng chú đã dành khá nhiều thời gian và công sức cho niềm đam mê này. Vậy ý nguyện của chú khi là người lưu giữ lại bản sắc văn hóa của dân tộc Việt? Đó, thì mình cố gắng tìm kiếm. Còn cái điều tìm đam mê thì không phải là đôi khi phải giải thích được. Có những niềm mê không giải thích được. Và cứ làm. Và khi càng làm thì mình lại thấy cái khối lượng, cái sự thắc mắc nó càng lớn, thì mình tiếp tục phải làm cho bằng được. Đó. Và thực tế ra thì nó cũng giữ được cái thăng bằng cho cuộc sống. Và nó cũng sẽ gặp gỡ được nhiều người để trao đổi. Tại vì đây là một cái đề tài mở và rất nhiều người sẽ tham gia vào đây. Mình không thể nói rằng là mình nắm hết được tất cả những cái gì thuộc về Tây Nguyên. Mà chắc chắn khi cái này mà có một nơi để trưng bày thì sẽ có nhiều người tham gia thêm, và nó sẽ làm phong phú luôn cái đời sống sinh hoạt của người Tây Nguyên, cũng như cách gìn giữ văn hóa, những cái bản sắc của người Tây Nguyên hiện nay như thế nào cho phù hợp. Xin cảm ơn chú. Quý vị và các bạn thân mến, là một kỹ sư điện nhưng với niềm đam mê sưu tập hiện vật cổ, chú Quang Vũ đã giúp cho thế hệ trẻ như Thanh Uy và các bạn hiểu thêm về giá trị văn hóa của dân tộc. Đây là cách truyền bá và giáo dục hết sức thuyết phục cho thế hệ trẻ mai sau. Đến đây thì Thanh Uy xin nói lời chào tạm biệt. Xin hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình kỳ sau.